Wow, I'm so Xin chào tất excited. cả mọi người. 2023 year and Ngày all hôm nay tôi rất là hào hứng để bắt đầu năm 2023. 2023 year, a lot of new things, a lot of great things that Có rất là happened nhiều cái this sự year. And đổi mới trong năm nay. system. So really we're talking about the system. And Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói phần lớn về cái hệ thống. I'm gonna quote Dean Win, because Dean always reminds me that if the people cannot see the path, they do not walk. And I feel Tôi cảm thấy rất là biết ơn với anh Đinh Nguyễn bởi vì anh Đinh Nguyễn đã dạy cho tôi rằng nếu như mà mọi người không thấy quá khứ thì mọi người không thể nào mà tiếp tục đi đến. whether we should do everything online still yet, like we've been Và doing chúng for ta đang quyết định rằng liệu chúng ta có nên làm tất cả mọi thứ online hay không? when do we do demos, when do we do online, Và chúng ta khi nào chúng ta làm demo, khi nào chúng ta tổ chức sự kiện, what is the best ways. và chúng ta nên làm theo cách nào. Start off the year with being very clear, with a very clear path of how we're Và ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu năm mới với một cái chiến lược hoàn toàn mới, một cái hướng đi rõ ràng hơn. maybe discuss today is the idea of how do we replicate our business. We have actually a lot of Và ngày hôm nay chúng ta sẽ bàn về cái cách làm thế nào chúng ta có thể vận hành cái hệ thống kinh doanh của mình. Today more like how we're going to make money, how we're going to replicate what we're going to be telling people. Ngày hôm nay chúng ta sẽ học cái cách làm thế nào chúng ta tạo ra tiền, chúng ta có thể nhân bản và chúng ta nên nói gì với những người ứng cử viên tiềm năng của mình. And full descriptions, I'm hoping to put it off to tomorrow, mainly because at this the last couple days, I was able to meet with Steve Hatchett, with Justin Kiesel, and get to see Và cách đây vài ngày thì tôi có một cái cuộc gặp gỡ với lại ông Steve. Và chúng tôi nghe được là công ty sẽ sắp sửa ra mắt sản phẩm máy Body Spa phiên bản hoàn toàn mới IO. Và tôi có cơ hội được thử trải nghiệm nó nhưng là tôi đã không có take video, không có chụp hình. Phải nói là cái máy này rất là tuyệt vời. Và phải nói là năm nay chúng ta có hàng loạt những cái sản phẩm phải nói là cực kỳ hào hứng và cực kỳ tuyệt vời sắp sửa ra mắt. Với những thị trường mà đã có sẵn máy Body Spa thì cái máy Body Spa phiên bản mới này sẽ là một cái hoàn toàn gọi là khác biệt và ở một tầng cao hơn, đẳng cấp mới hơn. I'll take credit for this. This is my idea. I thought of a way because I've been trying to get our pearls price down enough so it could be a really great subscription. And I thought maybe if we get rid Và chúng tôi đã bàn về cái việc là làm thế nào để mà mình có thể giảm bớt cái giá xuống để mà có một cái chiến lược subscription với giá là ưu đãi tốt nhất cho mọi người. So I said, what if we just put the pearls in a little plastic bag? Well, New Skin, of course, does it with style and class, and they made a special, I don't know how to describe it. I guess a metallic looking like a foil packaging, like G3 is in, but a really nice. Và công ty sẽ chuẩn bị ra mắt những cái đóng gói sản phẩm theo cách hoàn toàn mới. Và có khả năng là chúng ta sẽ có một cái bình để mà đựng cho viên chu phay và chúng ta chỉ cần là mở viên chu phay và sau đó là đổ vào cái bình mới. Và cái viên pearls là chuẩn bị là sẽ có 20% off. Latin markets will be 30, but we could even do it in maybe Vietnam or someplace else like that. But the idea is then, a pearls is going to be maybe the same price like collagen.
I mean, Và we có khả năng á là cái viên True Phrase sẽ bằng giá với lại viên collagen. subscriptions for our beauty product, right? So Và it's chúng ta sẽ có rất là nhiều cái gói subscription cho những we're sản also phẩm really làm đẹp. fortunate. Steve Wong and I are maybe the kings of selling that product. So I just want you guys to know Và that có khả năng là cái sản we phẩm đó sẽ là sản phẩm, gọi là, king, sản phẩm đứng đầu. than just those, but those happen to be at the top of my mind, and I cannot even get it off of my mind. So I have to say it Và tôi không thể nào mà ngừng nghĩ về cái việc go đó. into that. There's also, I think if you've heard the recordings of Jeff Mack and our genetic Và coach, nếu mà bạn đã từng nghe qua cái buổi chia sẻ của Jeff Mack, it's going to be an và năm explosive, nay sẽ là một cái năm, gọi là, bùng nổ, bomb that we're going to put à, into bomb. this new skin enterprise that allows us to explode leaders. Và chuẩn bị là chúng ta sẽ có What I'm bùng nổ tất cả những cái thị trường cũng như là những nhà lãnh đạo. Is that we will be able to put a lot more men into this new skin business. Và có khả năng là chúng ta sẽ, tuyển dụng thêm nhiều những cái người đàn ông vào cái kinh doanh này. It's going to be using more nutrition products. Bởi vì họ là những người sử dụng những cái sản phẩm thực phẩm chức năng. Beauty products, sometimes men are a little shy. Và bởi vì đôi khi á là đàn ông thì họ hơi ngại cái việc là sử dụng, những sản phẩm làm đẹp. Nhưng mà khi mà công ty chúng ta tập trung chuyển hướng sang sản phẩm về dinh dưỡng thì có khả năng chúng ta sẽ có nhiều cái người đàn ông hơn vào trong cái kinh doanh của mình. Và như vậy nó sẽ cân bằng được. Và chúng ta có thể nhân đôi được cái, lượng người khách hàng tiềm năng mà chúng ta nói về cái cơ hội kinh doanh này. Và có khả năng là sẽ có rất nhiều cái người ứng cử viên mới đến với công việc kinh doanh này. Và đây là một cái thời điểm phải nói là cực kỳ khó khăn cho tất cả mọi người. Và trong vòng 2 năm vừa qua thì chúng ta đã có một cái sự tăng trưởng phải nói là cực kỳ tốt luôn. Trong khi thời điểm mà mọi người rất là khó khăn thì kinh doanh của chúng ta tăng trưởng. Và năm vừa rồi là có năm phải nói là tăng trưởng vượt bậc. Và sau đó chúng ta sẽ có một cái buổi business presentation chỉ dành cho những người lãnh đạo mà cao cấp, những người lãnh đạo mà thành công. Và ngày hôm nay chúng tôi sẽ bắt đầu cái chủ đề của tôi năm 2023. Một cái hướng đi rõ ràng để thành công. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về năm 2023 như thế nào. Chúng ta sẽ làm gì năm nay? Chúng ta nên offline hay online? Đối với những sản phẩm beauty product và những cái thiết bị. Onto presentation, that's number 4 in the manual. There are two types of presentations you do. Có Offline, hai cái loại presentation mà bạn làm. Có thể là offline hoặc là online qua Zoom. And it states in that manual that if they're within 1.5 hours of you, Và nếu mà trong vòng 1 tiếng rưỡi, nếu như trong vòng 1 tiếng rưỡi á, thì bạn nên làm trực tiếp offline. Tôi biết rằng trong những năm vừa qua khi chúng ta không bị lockdown thì chúng ta không có nhiều cơ hội ra ngoài, nhưng thì chúng ta không có làm những buổi offline được. Nhưng bây giờ cái phải nói là cái cách vẫn là hiệu quả nhất vẫn là do live, có nghĩa là làm trực tiếp. Nếu như mà cái buổi trình bày online
lot of online presentations. What she taught was, hey, do more than one. The reason why you bring them to a presentation online is so you Cái can lý bring them do vì to sao mà bạn another presentation online. And in fact, even on the day nếu mà of bạn làm cái buổi BB online á, thì bạn nên làm hơn in the một lần. private market, even on the live presentations, you do a live presentation so you can do another live presentation, so you can do another live presentation until they sign up. And Patty Acosta Có nghĩa taught là me khi mà bạn làm nhiều cái buổi online presentation, sau đó là bạn làm những cái buổi trực tiếp, rồi sau đó là tiếp tục làm những buổi trực tiếp cho đến khi mà họ sign up thì thôi. one person to two more presentations. I said, "You don't think we're going to close today?" And she said, "Not that. We are Latins. We want to establish the relationship first. We're not Chúng that cái interested điều quan trọng là in chúng ta phải thành lập cái closing mối quan hệ a good với cái người đó relationship. trước. So we need to Cái see kinh doanh này là people về more những mối quan and hệ, là về have con người. good. And if you pressure somebody to buy, to get it today, like right now, buy the Nếu mà bạn illustration cố today, gắng bạn ép they áp will áp lực show up họ mua hàng, họ sign up you're thì not có thể in không được. relationship with them and they will not Thì lúc buy. này là bạn không có Your thực sự job là kết nối in với the họ và bạn chỉ cố gắng bán hàng thôi. is to set up the next presentation. Whether it Cái điều be quan trọng của làm online, presentation có nghĩa là mình sẽ set up, mình sẽ tạo ra thêm một cái buổi in the presentation conversation, tiếp theo. again, whatever the details are, you want to have an excuse to bring them to a second and a third presentation. So Bạn I'll phải give luôn you tìm ra một cái lý do để mà mình follow up họ lần sau, để những cái lần tiếp tục mình tiếp tục your job đem họ vào cái buổi trình bày cơ hội kinh doanh lần thứ hai, lần thứ ba. your job. Okay, so we're gonna do a big BOM, a bomb, a RDO reunion, the opportunity, and before the meeting starts, you're there to do a demo. So you do the demo on them. Và chúng ta sẽ làm rất là nhiều cái buổi bom, buổi BB lớn, những cái buổi demo, làm sao để mà cho họ thấy được cái sự khác biệt rõ rệt trên khuôn mặt của họ. Và ngay tại cái buổi demo, khi mà họ đã thấy được cái sự rõ rệt thì bạn sẽ sẵn sàng để mà đăng ký cho họ và cho họ bắt đầu bằng một cái bộ sản phẩm làm đẹp. Và sau đó bạn bắt đầu là giải thích về cái công việc kinh doanh này cho họ. Và chủ yếu là cho họ thấy là tiền tạo ra từ đâu. If the meeting starts, then just let them watch the business presentation from us. We'll have testimonials at the end, probably 2 or 3. Và chúng ta sẽ được nghe qua buổi trình bày và dẫn họ đến buổi trình bày cơ hội kinh doanh, cho họ nghe qua những cái câu chuyện 2 phút, những cái buổi chia sẻ từ nhiều người. Ông kể lại rằng có một cái buổi demo, ổng trình bày cái cơ hội kinh doanh cho cái người đó. Và sau cái buổi trình bày đó là tiếp tục có thêm một cái buổi trình bày tiếp theo để mà giải thích về cái chính sách trả thưởng. Và để cho họ thấy được cái tiền đến từ đâu và hỏi họ là họ muốn bắt đầu từ đâu. Và sau đó và mời họ tiếp tục mời họ đến những buổi gặp gỡ với cái người upline của mình. Cái idea là mình cứ tiếp tục là mời từ họ từ buổi trình bày này sang buổi trình bày khác, sang buổi trình bày khác. Và cái điều quan trọng là trong buổi BB không bao giờ nên vượt quá 30 phút, từ 15 đến 30 phút là tốt nhất. Và nếu như mà họ hỏi họ là họ có thích không, nếu họ thấy thích thì ngày mai tiếp tục mời họ vào một cái buổi trình bày tiếp theo và nói họ rằng tôi sẽ chỉ cho bạn cái cách làm thế nào để kiếm được tiền từ nó. Và trong cái buổi trình bày tiếp theo là mình sẽ mời những cái người leader thành công tới để show cho họ cái tiền đến từ đâu và cái chính sách trả thưởng.
how to get started, Và maybe sau right now you và can sau cái start buổi chính sách with trả thưởng this đó, mình lại tiếp or tục you mời họ đến cái buổi tiếp what do theo you like để about it. mà chỉ cho họ cái cách làm thế nào để mà bắt And đầu. show you, what the different package options and what you want to Trong get thời started gian with. mà mình follow up với họ thì mình So sẽ maybe tiếp we tục can hỏi họ talk là about the mình có lifestyle những cái lựa chọn, những is cái that gói sản phẩm different tốt hơn để plan. xem họ có thích You hay will không. notice they are much more friendly. They're Ừm. more like it's going to be like, hey, hi, Alan, how are you? How you doing today? And you just feel the warmth. And so it's much easier to close when you have that warm feeling. The first day they were kind of like looking, watching, not Và cái điều quan trọng để mà engaging. chốt người á, đó là mình phải Hey, this gây is dựng cái mối quan hệ với họ. Có nghĩa là mình hỏi thăm how họ và you mình cứ liên doing? tục follow up từ lần này sang lần khác. Có thể ngày đầu tiên họ còn Make dè chừng, eye nhưng mà contact. sau 2-3 lần And follow up these thì are có thể họ cởi mở very hơn. important system points. Making invite calls together. So they're on Zoom, they're texting somebody an invite, check their message before they send it out and send it out. And you're there, Và you cái điều quan respond. trọng á, là đối với những nhà phân phối mới là chúng ta cần Like phải, somebody asked me hướng today, dẫn cho họ cái cách how mời easy is và this? kiểm tra cái tin nhắn của họ trước khi mà họ gửi sang, họ mời cho những người khác. Invite in. Hãy giúp họ theo This sát is cái hệ thống số 7. come and see me on Zoom right now. Or how's about if we meet on Zoom tonight? Your kids sleep at 9. Okay, how's about 9? And I'm there, right? I can say, oh, yeah, 9 sounds okay. And then type in the message and send it out. So, Ông đang lấy những cái ví dụ là khi mà mình mời người khác rồi mình sẽ gửi, khi mà mình chuẩn bị mời người khác thì tốt nhất là mình đưa cho upline xem thử coi tin nhắn này có được hay không. Và sau đó khi mà họ kiểm tra, họ nói ok rồi thì mình mới bắt đầu mình đi gửi cho những người ứng cử viên tiềm năng của mình. Luôn luôn là cố vấn với người upline hoặc là cái người bảo trợ tiếng trên của mình. leader, when we talk about that, we're talking about our compensation plan. Sometimes I call that like Những cái complement người because những cái sometimes người PR thì nên biết cách là làm thế nào để mà trình bày cái chính sách trả thưởng that để means you mà do this, chúng ta có you get thể paid this. You do this, you get paid this. It's a hướng dẫn cho họ là very mình làm cái gì simple để mà way mình to được explain trả it. tiền như thế nào. And I want to draw that out for you. I would like all of you to get a piece of paper, a pen, and draw it with me. Because Bây giờ chúng ta hãy instantly cùng lấy comes the một cái understanding. tờ Okay. giấy và cây bút ra để You mà see vẽ what ra I'm doing cái here bảng on the chính screen? sách trả thưởng. Và ông Alan sẽ chuẩn bị vẽ lên cho mọi người xem nhé. And I'm going to draw out the 2023 Và ông sẽ vẽ ra or compensation plan. So this is năm 2023 cái chính sách trả thưởng nó sẽ như thế nào. we actually got most of this. I'll just give credit where it's due. From the Mexico leaders, they are just blowing this up with Và tôi muốn là thousands chúc worth mừng of những cái người lãnh đạo từ and Mexico, họ in đã the end, rất là I bùng want nổ trong những năm vừa qua, rất everybody thành công. fighting this 2000 compensation plan. I'm going to show it for all of the Latin and every place around the world except for the US. And then I'm going to make slight Và changes to this plan for the US model. Okay. But it's Và basically ông nói là the cái chính same. sách trả thưởng này là mình So đã cho rất là nhiều người trên rất nhiều đội nhóm rồi, ngoại trừ đội nhóm của Mỹ, và ngày hôm nay là ông sẽ chỉ cho mọi người cái chiến thuật hay là cái cách mà làm thế nào để được trả thưởng tốt nhất. you buy your LOI Mọi or người hãy cần vẽ theo ống và nhìn lên màn hình nhé. normally we were recommending that they put it in their level zero, right? This first level. But we're going to tell them to buy their products in their level one. So we're going to make a customer, distributor, somebody under them, and we're going to put the products that they purchased for themselves in their level zero. This means since in Latin America it's level one, 2,000 points, by the time they LOI, they are literally halfway to their qualification. They've got 1,000 of 2,000 points to become a brand rep. Or now, what we're going to then ask them to do is get some customers, find some customers, and make 1,000
points on their level one in customers. This will already allow them to make 100 to $300 typically in their first week Có of nghĩa là work. đầu tiên á, là chúng ta sẽ tuyển dụng cái nhà phân phối ở dưới mình, gọi là level 1, và người này á, họ sẽ bắt đầu bằng một gói sản phẩm 1.000, rồi sau đó là mình kêu họ đi tìm kiếm những người khách hàng với nhà phân phối làm sao để tạo ra cái nhóm ngay ở dưới họ, cái nhóm trực tiếp dưới họ, 1.000 điểm. Thì tổng cộng doanh số họ có là 2.000 điểm, thì lúc này là họ đã đi được một nửa chặng đường, gần một nửa chặng đường trong cái chặng đường mà qualify PR. 6.000 điểm, và trung bình á, là cái số tiền hoa hồng sẽ kiếm được là từ 100 cho đến 300. And on Friday, you do a spot party. In the meanwhile, you're doing one-on-ones with them, and they get a few customers. This is our objective to Mình sẽ hỗ trợ họ từ những ngày trong tuần, làm thử những buổi spa, làm những buổi BB để giúp cho họ kiếm được những người khách hàng mới, làm những buổi demo. What does that actually mean? They now are at 2,000 points. Lúc này là khi mà họ đã có được 2.000 điểm rồi, với một số thị trường á, chỉ cần 2.000 điểm là có thể trở thành PR, thì ngay cái khoảng cách mà họ có được 2.000 điểm, họ trở thành PR thì họ bắt đầu hưởng được lợi hoa hồng từ 5 cho đến 40%. So that person starts to find people that want to do the business. Now, what is the Thì lúc này họ bắt đầu đi tìm kiếm những người mà muốn làm việc, những người muốn kinh doanh. Trong 2022 thì chúng ta đã từng mất 3 năm để mà có thể biến một người trở thành PR, hoặc nhiều khi có PR mà cuối cùng rồi là họ lại không có được khách hàng, hoặc là những người mà họ cứ lên xuống, lên xuống. Giống như khi mà chúng ta chèo thuyền á, điều quan trọng là chúng ta chèo thuyền hai tay, một tay bên cạnh đó là chúng ta có những người LOI, có những người nhà phân phối, còn tay bên phải thì chúng ta lại có những người khách hàng, thì như vậy chúng ta chèo thuyền mới vững được. Let's say you're a part-timer with New Skin, you should be prospecting about 10 people a week. It's about three days a week. That's what a part-time. Nếu như mà bạn đang làm part-time á, thì bạn nên mời trình bày ít nhất là 10 người một tuần, có nghĩa là 3 người mỗi ngày. So if you're prospecting that many people, you're going to get some business builders. You're going to find some LOIs. Và nếu như mà bạn trình bày đủ số lượng như vậy thì chắc chắn là bạn sẽ tìm được những người mà làm việc với mình. Cái mục tiêu tuần đầu tiên của mình á, mục tiêu làm sao tuần đầu tiên của mình tìm được một người cùng làm kinh doanh với mình. Ví dụ như một tuần bạn trình bày 10 người thì tỷ lệ 10% bạn sẽ có một người. Tùy người, ví dụ có người là mời 3 người thì được người, có người thì mời 5 người được người, có người mời 10 người được một người, tùy mỗi người. Cái này là tôi đang cố đặt ra cái con số, gọi là, có khả năng nhất á là trình bày 10 người là chỉ sai áp được 1 người thôi. Nhưng nếu bạn có làm tốt hơn thì một điều rất tuyệt vời. Rồi bây giờ mình sẽ nói họ tuyển dụng người mới vào, mình nói họ là mua một gói sản phẩm 1.000 điểm, có thể là Lumi IO, collagen và những bộ làm đẹp. Hoặc là những cái viên ngọc nè, những cái bộ sản phẩm làm đẹp chỉ giá khoảng 1.000 điểm. Và sau đó mình phải giúp cho họ tìm được khách hàng thông qua những buổi spa party, những buổi demo. Và làm sao giúp cho họ trong vòng tuần đó tìm ra những người khách hàng, và từ những người khách hàng đó tạo ra doanh số 1.000 điểm nữa. Thì lúc này cái người mà mình mới tuyển dụng vào ở tuần thứ 2 á, thì họ lại tiếp tục tạo ra doanh số 2.000 điểm. Và cứ thử hình dung tuần thứ nhất, tuần thứ 2, tuần thứ 3, tuần thứ 4, mỗi tuần như vậy mình đều có một người mới, và mỗi người mới mình đều có 2.000 điểm, rất là vững chắc nha.
rolls down the road with four tires, but you always have one in the trunk, a spare tire, right? Và cái It's in điều the quan trọng á system. là mình You want to cố put gắng mục tiêu của mình là sẽ kiếm 5 người. $5 a month, Bởi vì sao? Giống như là bạn lái xe vậy đó, xe bạn có 4 bánh nhưng mà bạn sẽ luôn luôn có một cái bánh dự phòng để đề phòng trường hợp những cái người leader này họ ngưng làm kinh doanh thì mình vẫn có cái người leader khác thay thế. good to actually point and draw as you do this. I'll do it in red so you guys can see it. So Và 2, lúc này thì sau 4 tuần á, mình sẽ có 8, khoảng 5 người 10,000 lãnh points. đạo. Mỗi người tạo ra 2.000 điểm. Thì tổng cộng là mình có ít nhất đó là 10.000 điểm số. Roughly, you're making about 30% on this. Ví dụ như bạn kiếm được khoảng 30% It's gonna say thì 2,500 to cái tiền hoa hồng của 3,000. bạn á Okay, trong vòng tháng này sẽ là 2.500 đô. Trung bình But remember, từ 2.500 đô cho đến 3.000. your customer volume of 100 to $300. Cộng thêm cái hệ thống của bạn có những người khách hàng á đã tạo ra doanh số từ 100 đô cho đến 300 đô nữa. So you made more than that anyway, some ADR. Và chắc chắn thì bạn sẽ kiếm được cái số tiền mà nhiều hơn từ 2.500 cho đến 3.000. on your first full month with New Skin. Now, Và đây chỉ là số tiền bạn mới kiếm được chỉ trong vòng 1 tháng đồng hồ đầu tiên khi mà làm kinh doanh với New Skin. Meanwhile, these guys are sponsoring their 5. So I'm going to draw this in red here. These guys are sponsoring their 5, right here. And now they are at 10,000. Và thử hình dung nha, 5 cái người lãnh đạo mà bạn tuyển vào tháng đầu tiên á, tháng thứ 2 họ tiếp tục, mỗi người sẽ làm giống y chang bạn hướng dẫn cho họ và mỗi người tạo ra doanh số 10.000. Thì trong 5 người đó, vào tháng thứ 3, vào ngay tháng thứ 3 là bạn đã có 50.000 doanh số và có thêm. Và nếu như tiền hoa hồng của bạn á là hoa hồng leader là 5% thì cái số tiền bạn sẽ nhận được là từ 2.000 đến 2.500 từ những người lãnh đạo này. Và tiếp tục, đừng quên rằng bạn sẽ tiếp tục ra ngoài tuyển dụng những cái người lãnh đạo mới trực tiếp từ bạn. Và cộng vào cái thu nhập này cũng như là bạn tiếp tục tuyển dụng thêm khách hàng mới chứ. And getting them to build customers, and so you have a total in month 2 of 5,500. Và nói chung là cộng lại doanh số thứ nhất là từ những người lãnh đạo của mình đã tạo ra 10.000 điểm nè. Thứ hai là từ những người khách hàng mà mình liên tục tìm kiếm mỗi tháng và cũng như những người lãnh đạo mới mình tìm kiếm mỗi tháng. Thì trung bình bạn sẽ có được 5.500 đô vào ngay tháng thứ 3. Và bạn đã đủ điều kiện để mà qualify cho chuyến đi tưởng thưởng Success Trip. There's not really such a thing as perfect vacation. So I'm going to draw this in blue. Và đây chỉ là tháng thứ 4. Và từ tháng thứ 4 cho đến tháng thứ 10 trở đi. Và nếu như mà bạn và hệ thống của bạn tiếp tục theo cái system này và tiếp tục nhân bản thì bạn sẽ có được 5 người, tiếp tục bạn sẽ có 5 người lãnh đạo, mỗi người sẽ tạo ra doanh số 50.000 điểm mỗi tháng. Và cứ như vậy bạn sẽ có là 250.000 điểm. Và bạn sẽ thấy là sẽ có rất nhiều người lãnh đạo họ cũng như bạn đạt được chuyến đi tưởng thưởng. Và số tiền hoa hồng cho bạn lúc này sẽ là 12.500 đô một tháng vào tháng thứ 4 đến tháng thứ 10. Cộng cho 3.000 điểm
tạo chậm cho $3.000 từ những cái nhà phân phối, những cái nhà lãnh đạo trực tiếp ở circle group của bạn tạo ra, cộng với những người khách hàng, thì có thể bạn sẽ kiếm được từ $15.500 trở lên. Và có khả năng vào cuối năm 2023 bạn được chính thức trở thành team elite 4 sao bạch kim. Vậy là cái bí quyết để mà thành công ở công việc này là gì? Để mà nhân bản nhanh nhất là gì? Thứ nhất đó là phải làm thật là nhanh, phải để tạo ra PI càng nhanh càng tốt trong vòng tuần đầu tiên. Ngay cái người mà sign up với bạn á, bạn phải nói họ đặt LOI 1.000 điểm liền và trong vòng cái tuần đầu tiên phải giúp cho họ bằng mọi giá tìm được những người khách hàng và giúp những người khách hàng đó tạo ra doanh số 1.000 điểm. Thì tổng cộng đó là họ sẽ có 2.000 điểm ngay từ cái tuần đầu tiên họ làm việc kinh doanh và họ sẽ trở thành PR. And you have your little spare tire going, and in your third month, you make qualification for the success trip. Thì bạn cứ hình dung nhìn vào cái sơ đồ này, thì ngay từ tháng thứ 2 á, là bạn đã có trong tay 5 người PR với 2.000 điểm rồi, thì bạn đã trở thành Ruby. Và tháng thứ 3 thì bạn đã đủ điều kiện qualify success trip. Và từ tháng thứ 4 đến tháng thứ 10 và cuối năm 2023 là bạn đã trở thành team elite. You become a brand rep in everywhere in the world except the United States. Và bây giờ á, chính sách trả thưởng mới của công ty đó là chỉ cần 2.000 điểm thôi là bạn có thể trở thành PR ở rất nhiều cái thị trường, nhưng mà đáng tiếc thì ngoại trừ cái thị trường ở Mỹ. So this is you. Well, not you, but you're a new person. I'll just put new. And they are going to get their 1,000 points LOI. Và đây là một cái chiến lược mới ha, cái chiến lược mới. Cũng tương tự như vậy, đây là cái người mới của bạn trong vòng tuần đầu tiên, bảo họ đặt lôi, sau đó là giúp cho họ tạo ra những người khách hàng và từ những người khách hàng đó kiếm được thêm 1.000 điểm doanh số. Anywhere from 4,000 points, let's say 6 equals 6,000, right? Và hướng dẫn cho họ tiếp tục làm sao để mà đào sâu hơn ở tầng thứ 2. On your second month, I'm going to draw it in red again. You're going to do exactly the same thing. Find a lawyer. 1 out of 10, find some customers, and you have 2,000 points. You're very close to becoming a brand rep. In your week 2, mọi người lưu ý thì đây là cái chiến lược cho các thị trường Mỹ ha. Ở Mỹ thì mình vẫn còn là cần 6.000 điểm để mà qualify cho PR, cho nên chiến lược của mình nó sẽ hơi khác so với cái chiến lược hồi nãy. Thì cái công việc mà duy nhất mà mình làm đó là mỗi tháng mình đi ra ngoài thì mình tìm một cái LOI và sau đó giúp cho người LOI đó phát triển khách hàng của họ, tạo ra 2.000 điểm trong vòng tuần đầu tiên và sau đó giúp cho họ đào sâu. More lucrative than others, because as you continue to build, the exact same strategy. Nếu mà mình cứ tiếp tục áp dụng cái chiến lược này, Level 1, which will pay you 1,450. Nếu mà mình cứ tiếp tục cái chiến lược này ha, tạo ra 6.000 điểm doanh số thì mình sẽ có được khoảng 1.450 đô.
each of the people, oops, 10, 20, 30, 40, 50. Và And tương tự như vậy, broken away, no one. So you have 5 50,000 points. và tương tự như vậy, nếu như mà 5 cái người lãnh đạo mà mình đào sâu xuống á, và họ tiếp tục mở rộng cái hệ thống và theo sát chiến lược này, thì qua tháng thứ 3 là họ đã tạo ra doanh số 10.000 mỗi người mỗi tháng. Thì tổng cộng cái doanh số của bạn có á, là 50.000. You will see it. It's 100 blocks. Is $19,000 of pay. Plus, continuing to sponsor on your level 1. Thì cái doanh số mà bạn có được từ những người lãnh đạo này là 50.000. Rồi cộng thêm doanh số 50.000 điểm nha. Rồi sau đó là mình sẽ tính tổng lại. Tính tổng lại thì trung bình đó là mình sẽ kiếm được khoảng 20.000 đô một tháng, và lúc này là mình đã được qualify cho chuyến đi tưởng thưởng Success Trip. Và đây là chiến lược chỉ dành cho thị trường Bắc Mỹ khi mà chúng ta cần 6.000 điểm để trở thành PR. Và nếu như từ tháng 4 đến tháng 10 trở đi và bạn cứ tiếp tục là nhân sao chép cái hệ thống của mình, thì những cái người lãnh đạo, 5 người lãnh đạo chính của bạn á, họ sẽ tiếp tục tạo ra 50.000 điểm trong vòng mỗi tháng. Và nếu như tiền hoa hồng của bạn là 5%, the same amount again, about roughly 20. So thì tính tổng từ tháng 4 cho đến tháng 10 thì trung bình là mình sẽ kiếm được từ 32.500 đô một tháng trở lên. Cho dù là nó tốn bạn 10 tháng để hoàn thành cái chiến lược này, nhưng mà bạn thử nhìn vào con số này, nó thực sự rất là đáng giá, xứng đáng để mà mình So you become a brand rep in, say, 3 weeks. It's still absolutely incredible. And there's no reason why you ví dụ have như là ví dụ như là bạn theo sát kế hoạch này mà bị thất bại đi, thì ví dụ như thay vì người ta 1 tuần người ta trở thành PR mà bạn mất 3 tuần thì cũng không sao hết. So before I go on, I do want to ask if anybody has questions, can you type it into the chat? So the Và first bây giờ là lúc là nếu như anh chị em nào mà có câu hỏi á, thì có thể là đặt câu hỏi ngay vào trong ô chat, thì mình sẽ hỗ trợ để mà dịch sang tiếng Anh, hoặc là nếu mà mọi người có thể comment được bằng tiếng Anh thì tốt, để mà ông Alan có thể giải thích rõ hơn thắc mắc cho mọi người. So let's see if there's any questions. Hey, Javier or somebody, can you read me any questions in English? I don't see questions. Nếu mà có ai có câu hỏi thì hãy đặt vào ô chat nha. Sophia sẽ hỗ trợ mọi người dịch câu hỏi đó ra tiếng Anh. Mọi người có hiểu rõ cái chiến lược này chưa? Okay, so in the USA plan, I'm going to just draw this in yellow so you can see where I'm talking about. The key to our plan is 1,000 points LOI and 1,000. Cái chìa khóa của chiến lược, tất cả hai cái chiến lược này á,
là làm sao để mà tạo ra 1.000 điểm từ khách hàng và 1.000 điểm từ LOI, để nói họ bắt đầu ngay bằng gói 1.000 điểm luôn. Nếu như mà có người mà họ muốn bắt đầu bằng gói 500 điểm thì sao? Vậy thì nếu mà họ chọn cái gói 500 điểm hết thì nói họ là phải cố gắng làm sao để mà tạo ra doanh số 1.500 điểm từ khách hàng. Và cũng như là nếu mà họ muốn bắt đầu bằng gói 250 điểm đi, thì 1.750 điểm còn lại phải đến từ khách hàng. Nói chung làm sao để mà khi mà cái gói LOI cộng với lại cái gói khách hàng bằng 2.000 điểm thì đó là cái chìa khóa của chiến lược này. Tất nhiên là chúng ta vẫn có thể là cho họ lựa chọn, nếu mà họ muốn bắt đầu cái gói nhỏ hơn 500 điểm, 250 điểm cũng không sao hết. Nhưng sau đó thì họ bắt buộc là phải làm thế nào tìm kiếm khách hàng nhiều hơn để mà bù lại cái khoản mà họ thiếu hụt. Cộng lại là phải được 2.000 điểm. So the question is, where does the 1450 come from? It comes from blocks. So when you look at a chart of blocks, which is it's 12 blocks of pay is $1,450. That's what it is. It comes from blocks. Có câu hỏi là khi mà 1.400 đô này đến từ đâu, thì ông nói là đến từ 12 cái block, một cái block là 500 điểm. Thì mình sẽ tính tổng ra là khoảng 1.450 điểm. But I'm going to share content from my phone here. Let me see if I can do that. Start broadcast. Nếu như mọi người mà còn có câu hỏi thì hãy nhanh chóng là đặt câu hỏi vào trong ô chat ha. Mình sẽ hỗ trợ để mà dịch câu hỏi này cho Alan Nagao ha. Có thắc mắc chỗ nào hay là chưa hiểu về chiến lược này, hay là còn bất cứ câu hỏi nào thì mọi người hãy mạnh dạn đặt câu hỏi nha. Chúng ta sẽ tranh thủ cái dịp này để mà chúng ta hiểu rõ hơn. Và khi mà mình hiểu rõ hơn thì mình mới có thể là áp dụng chiến lược này cho cái đội nhóm của mình được. On 500 Và Alan đang cho mọi người thấy là cái bảng trả tiền hoa hồng của mình, những cái block như thế nào. And so you just have to add all the way down. And if you look at 12 blocks, it's $1,425. Và mọi người hãy nhìn vào cái con số 12 cái block, và cái block thứ 12 thì mình sẽ nhận được cái tiền hoa hồng là 35% trên cái block đó, và trung bình là một block là 175 đô, thì tức là mình sẽ kiếm được 1.425 đô ha. That has been a little bit funny in the last few product launches, but it should be getting closer to a one-on-one ratio as we get into 2023. We're trying to accomplish that 100% with body spa and with the pearls and stuff that we're really working on right now, and all of the new nutrition packages. We're really trying to get up to that kind of 1-to-1 ratio. Okay, that's where it comes from, that 1,400. Everybody got that? You guys took a picture of this? Và đó là cái câu trả lời cho câu hỏi là 1.400 đô đến từ đâu ha. Và Alan cũng như những nhà lãnh đạo khác cũng đang cố gắng là sử dụng tối đa những cái gói sản phẩm như là body, Lumin Spa, những cái viên ngọc, những cái gói về dinh dưỡng để mà hỗ trợ. Như Okay, yep, there it is. All right, so let me go back. Let's see if anything's there. Nothing's there. Okay, none of my whiteboard's there. All right. Anybody have any questions? So yes, Grant asked if there was 10,000 points in month 1. It's 2,000 points per person times 5 is 10,000 points. That's correct. Anybody have any other questions? But Alan, so that 10,000 points is not like frontline volume, right? That's all going to be on level level 2.
But what happens is like, so let's say I'm your new person, I start, I buy the 1,000 points under me. So that's going to be level 3 for you. So I buy the 1,000 points under me and I do my LOI. I mean, my customers is another 1,000. So I have 2,000, let's say that week or this month. Then next month, when I'm new, I find someone else and I'm going to teach them the same. But since I'm not a brand rep yet, and they're going to do the same thing as I did, which puts the volume on the second level. So Okay, for you're me, that would talking be about my. the US. You're talking in the US, right? Oh, I mean, just in general, the way we were drawing it. Okay, So we need to be clear. In the US, are you talking in the US or are you talking in Latin America? US. Okay, in US, 2,000 points. Thì có câu hỏi á, là 10.000 điểm đó là có phải là từ nguyên cái hệ thống hay không, hay là chỉ đến từ cái tầng đầu tiên? Thì Alan đang giải thích ha, để Alan giải thích xong thì mình sẽ phiên dịch rõ hơn cho mọi người ha. Correct. So let's show you the levels. Okay, so this is your level 0. That's you. Ok, thì bây giờ mình sẽ một lần nữa đi lại cái chiến lược này. Cái L0 là mình ha. Sau đó là mình tạo ra 2.000 điểm nè, ở tầng thứ nhất. Và tầng thứ nhất, tầng thứ hai cũng tiếp tục tạo ra 2.000 điểm. Mọi người hãy theo dõi trên màn hình ha. Mà đây là chiến lược chỉ dành cho hệ thống ở bên Mỹ ha. Nếu mà mọi người đang còn bị băn khoăn á, thì hãy tập trung vô cái thị trường của mình thôi. Nếu mà không phải thị trường Mỹ thì cũng không cần phải quá là lo ha. Đây chỉ dành cho thị trường Mỹ thôi. Alan đang giải thích lại một You have 6,000 points, which equals 12 blocks. And by that chart, that equals 1425. You also have some customer retail sales and some customer volume here, which will give you anywhere from $100 to $300 a pay on average. You could make more. Anyway, so you've made 14, maybe 1,700, something like that. Does that make sense? One. Yeah, thank you. Và đây là cái chiến lược của tháng đầu tiên ha. Tháng đầu tiên là mình bắt đầu bằng 1.000 điểm, sau đó mình tạo ra khách hàng của mình 1.000 điểm. Tiếp theo là mình sẽ có 2.000 điểm trong tuần đầu tiên. Và sau đó là cứ 3 tuần tiếp theo, mỗi tuần mình sẽ tìm ra một người giống y chang mình. Họ cũng tạo ra 2.000 điểm như vậy. Thì tổng cộng trong một tháng á, là mình sẽ có được 12 block 6.000 điểm. Thì cái tiền hoa hồng của mình ngay từ tháng đầu tiên á, là 1.425 đô. Và mình đã trở thành PR. Chiến lược này là dành cho thị trường Mỹ, khi mà chúng ta cần phải 6.000 điểm trở lên thì mới trở thành PR được. Và cứ như vậy vào tháng thứ hai á, thì những cái người 5 cái người lãnh đạo, 3 cái người lãnh đạo mà mình đã tìm những tháng trước, mình là tiếp tục hướng dẫn họ và họ tạo ra doanh số 10.000, và chính bản thân mình cũng tiếp tục ra ngoài tìm những người lãnh đạo mới. Thì cộng lại tháng thứ hai á, thì mình có được khoảng 50.000 điểm doanh số. But over the year, we're going to slowly be raising the prices and trying to catch up, so we'll get back to the 1-to-1 ratio again. Thì nói chung là công ty sẽ bắt đầu là tăng giá, tăng một giá trên một vài sản phẩm ha. Nhưng mà cái tỷ lệ thì gần như là one to one, là 1-1, có nghĩa là 1 điểm thì tương đương với 1 đô ha. Cái tỷ lệ gần giống như vậy. But if they are sponsored
in Latin America, in the Latin American pay plan, they will get paid in pesos in their country. So just to let you know, that is, they have to have a bank account in that country. If they're Latin people getting sponsored with social security number and all of that, they are going to get paid in US dollars, and they get paid exactly like a US. Yeah. One last thing about Latin, we are Đối với working. thị trường Latinx thì mình cần phải có số Social Security Number ha. Công ty sẽ trả tiền hoa hồng cho mình cũng giống như sang tương đương như là bằng đô la ha, cũng giống như thị trường Mỹ. Something we've been really, really gunning for and helping. We had several meetings this week about that. So we're hoping for the best, but I won't hold your breath. Just sponsor like crazy, guys. Let's go. Let's build this Latin. Nói chung á, cái chìa khóa ở đây là mình cứ tuyển dụng liên tục ha, tuyển dụng liên tục, tuyển dụng thật nhiều và áp dụng cái chiến lược này. Can you ask that question one more time? I don't see it in that chat. Let me see. Rồi bây giờ tiếp tục là Alan sẽ trả lời câu hỏi ha. Mọi người ai có câu hỏi thì hãy comment vào ô chat. Yeah, it will be exactly the same for Europe and Vietnam, actually. Yeah, because we have the 2,000 point. Yes, exactly. I said it this way. This is what I actually said. Everywhere in the world except for the US, 2,000 point level one, exactly as I do it. Có câu hỏi là cái chiến lược này có áp dụng được thị trường ở châu Âu hay không? Thì một cái tin vui là cho tất cả các thị trường ha, ngoại trừ Mỹ thôi. Trong đó có cả Việt Nam, châu Âu và Úc Châu là mình chỉ cần 2.000 điểm ở cái level 1 là trong vòng 1 tháng là mình có thể trở thành PR. Còn riêng ở thị trường Mỹ, USA thì mình cần tới 6.000 điểm và qualify trong vòng 6 tháng ha, như thường lệ. Còn ông nói là điểm nhấn mạnh ở đây là tất cả mọi nơi trên thế giới, tất cả các thị trường trên thế giới ngoại trừ thị trường Mỹ là chỉ cần 2.000 điểm thôi. Đó, là chỉ cần 2.000 điểm trở thành PR. Which is roughly $2,500 to $3,000, depending on the country how you translate that. But you'll also be making $100 to $300 in retail product sales, and you should be also increasing that every month. So that's how it looks like. And then the next month, it's 10, 20, 30. In Europe, every place else, right? Where it might be a little different in Europe is the success trip, but in the US, I mean, from most of our Latin markets and Americas, this would qualify them for the success trip. Ở một số thị trường thì chỉ cần khi mà mình đạt được 50.000 điểm tổng doanh số thì mình đã đạt được chuyến đi tưởng thưởng success trip. Thì cái chìa khóa của chiến lược này ha, đối với tất cả những cái thị trường còn lại mà chỉ cần 2.000 điểm để trở thành PR, thì nói chung là tuần đầu tiên thì mình sẽ trở thành PR bằng cách là mình đặt lôi 1.000 điểm, bắt đầu bằng gói 1.000 điểm. Sau đó là mình sẽ tìm kiếm những người khách hàng của mình và tạo ra 1.000 điểm từ khách hàng. Tổng cộng tuần đầu tiên là mình sẽ có 2.000 điểm. Và cứ như vậy, trong 3 tuần tiếp theo mình tìm thêm 5 người giống như mình. Là trung bình là mỗi tuần mình tìm một người nhưng mà sẽ luôn luôn có thêm một người dự phòng nữa. Thay vì tìm 4 người mỗi tuần 4 người trong vòng 1 tháng thì mình sẽ tìm 5 người. Thì ngay tháng thứ 2 tổng cộng thì mình sẽ có 10.000 điểm doanh số. Và tháng thứ 3 thì mình sẽ có 50.000 điểm doanh số. Và cứ như vậy khi mà mình càng đào sâu xuống vào tháng thứ 4 thì mình sẽ có tổng cộng là hơn 250.000 điểm doanh số. Plus
the 2,500 from here actually, because you continue to sponsor more. One a week. That's the whole key. One a week. Cái chìa khóa ở đây đó là mỗi tuần mình tuyển dụng một người, và người đó phải bắt đầu bằng 1.000 điểm và tạo ra thêm 1.000 điểm từ khách hàng. Đó là chìa khóa. They're done with month one. They're a BR. And they can already start the process of sponsoring people in their front line that do the same thing. Thì So ngay sau khi mà what I see with this is, again, Và the những gì mà chúng ta growing cần thấy the ở đây boat, anh chị, it eliminates this problem of not chúng having ta bắt đầu customers là in thấy được your cái phần khác biệt ở đây organization. trong một cái It also gives a very và lúc này clear chúng ta path thấy for được một people to cái bức follow. tranh rất là rõ I'm going để to mà put chúng ta nhìn 1,000 points vào my level one. 1.000 I điểm count trong those points for L1 me. của tôi, và tôi I'm going có to số find điểm my đó trong 5 cái sự customers. cần thiết That's của my mình. next Và cái objective. phần kế I tiếp get của that tôi là done. sao? Là I tôi am a brand rep. tôi trở thành một người Now, PR, I'm going to find one person a week. và bây giờ Very tôi cần clearly, tuyển I'm dụng going to mỗi người prospect mỗi tuần 10 to thôi. find one. Và thông thường I là get mình 1, phải tìm 10 2, ứng 3, viên mới có một 4, người 5. chịu làm chung với mình. I'm a Ruby executive, Và solid có đủ Ruby, 5 người thì tôi and là một người I'm Ruby going to vững help mạnh. them Và to đó get là their những gì customers mà each. giúp cho những người của Meanwhile, mình có nhiều I'm khách going hàng. to get them to start looking for their next 5 in the Và sau kế following tiếp, months, sau những buổi and chia each sẻ of thì tôi them giúp cho họ tìm understand 5 this người với because mình. they went through the ok, same process. It is thì called nói replication. tóm lại cái chiến lược này. Sorry, we're changing translation for Vietnamese. Okay. So this is Europe. Ở đây là các anh chị thấy được cái phần phía trên ở châu Âu. Can you read that to me, what the message was? Hiện tại bây giờ chúng ta đang thị trường của châu Âu, nước Vietnam, ngoài anh chị. Nước Mỹ hồi nãy, và South bây giờ chúng ta America. đi vào thị trường của Việt Nam, châu Âu và Nam Mỹ. Thì đây là một Basically cái mô anywhere hình, else in the world một cái mô hình except mà the chúng ta US. Okay. khắp mọi nơi, đặc biệt nước Mỹ thôi. This Nhưng is mà đây all là một you mô hình need tham for khảo. Các anh chị around không the nhất thiết world. phải gọi là mình áp dụng 100% ở đây. Tùy theo cái người upline, người hướng dẫn của anh chị như thế nào. Đây tôi chỉ Anybody nói have về any cái questions? mô hình để mà anh chị em mình thấy được thôi. Một cái khung thôi anh chị, đại khái thôi, không đi vào chi tiết. There was one other question, Javier. Did you read that? Can you read it to me? Well, it says here, I talk about the membership with 1,000 points, and people are having clear that if you want to do the business, you have to buy your 1,000 points and share 1,000 points. It's not only buying 1,000. This is a statement from the union. Let's Đây talk là những about câu the hỏi 1,000 points và that trả you lời buy. với những cái người mà đội So a nhóm lot khác. of people who are doing social media will buy Một số 250 người points làm and sell it, trên gói buy social another media là 250, 250 sell điểm it. đi ha. So Hoặc là they're 500 not điểm nếu mà bán đi necessarily mua đi bán lại. buying it for themselves. Thì họ không nhất thiết But phải mua sản most phẩm đó people cho that họ. buy beauty Mà hầu hết machines những do người mua sản phẩm actually làm đẹp buy á, it for themselves thì họ because dùng sản phẩm đó they cho bản buy a thân họ. galvanic spa, Như là mua they máy buy galvanic a nè, Lumi spa, they như máy buy Lumi a Spa body nè, spa, they như buy máy a body booth. spa nè. And we're going to introduce packages with those 4 products for 1,000 points. Chúng ta So có thể it will chia sẻ lại save những cái you sản money phẩm to buy 1.000 điểm. the Mua một Lloyd, gói á, thì a nó sẽ rẻ 1,000 hơn point, khi mà chúng ta mua một cái gói beauty sản phẩm như machine vậy. package. Những sản phẩm So mà mua yes, theo a gói lot of rẻ people hơn. who are, who want to do the business and start it Một số with người a muốn làm kinh Lloyd, doanh này with muốn 1,000 bắt đầu points, với một cái can gói 1.000 definitely điểm do it this year thì có thể là làm in trong năm nay. style. I mean, they're going to have a lot of benefit from doing Thì that. họ có rất là nhiều And cái namely, lợi ích it khi mà họ replicates. làm điều It này. means that Và people cái will sự do the nhân same rộng ở thing đây, you họ sẽ did. làm điều này. So it starts, creating a system that really Nó tạo ra một is cái hệ strong. thống, When we don't rất do là that, mạnh. we cause ourselves a lot of problems, but it's still okay.
let's Cái say đó they thấy cũng start mạnh with luôn. 250. Có thể Well, then chúng they ta need làm 250 điểm cũng được. 1,700 points for Các anh customers. chị phải làm là Let's say 750 at the điểm cho end những of khách the hàng của month, mình. Nhưng mà ví dụ trong cuối tháng hay sao they thì có thể chọn gói 250 cũng ổn. they don't quite do 1,700. They do Thì 1,000 points. họ chỉ làm They 1.000 then điểm như cuối realize, tháng oh thôi. yeah, I want to get the rest Thì of bây the things giờ for họ myself, muốn những sản phẩm get khác của some bản thân more họ, products to sell, whatever it thì họ is, sử dụng ngày nào so cũng mua that mà. I'm fully Cho nên là họ bắt ready đầu for the sẵn next sàng. month, and they get their 1,000 points Cho nên LOI. là họ có thể là tự So bắt the đầu other mua question, gói sản phẩm 1.000 điểm cho bản thân họ. Jillian said is where. Như đây chưa Can lên you nói là repeat sao? that question for me, Jillian? Cái câu I'm hỏi hồi sorry. nãy là mỗi người I khởi động read gói it, but 1.000 I như thế nào, lost và track. nếu một người không phải khởi động Somebody's gói 1.000 asking ra what sao? is the 1-to-1? Because Là một in hay một launching là sao? new LumiSpa Khi IO, mà for với example, LumiSpa.io chẳng there hạn đi, was not a one-to-one ratio between chứ không phải là 1 the tới 1. the points Cái điểm ở we đó, call GV and the cái này nói CSV, về cái điểm commissional trả sales thưởng volume. trên It cái wasn't LumiSpa này one-to-one. các anh chị. And because of that, it Ở trong thị caused trường us Mỹ, to have to say to people, it's not a one-to-one ratio right now. And in Latin America, it is not a one-to-one ratio right now because there is a lot of very fast inflation going on. So we're ví playing dụ như catch chính up. sách We're trả not thưởng á, raising the thì nó price sẽ khác as fast as ở mỗi inflation nơi. is going up. So Vì during cái that time, until we hệ catch thống up là and the sự prices lạm are phát kind của of tiền bạc back nó lên cao, cho nên là cái trả thưởng nó one-to-one sẽ price trả to what it's hơi worth, the khác trong cái value LumiSpa so of với những cái khác. pesos to dollars or whatever, until we get to that point again, it's not going to be one-to-one ratio. So I just want to just let everybody know that I'm showing a one-to-one ratio when I say $3,000 Ở đây tôi đang nói for về ví 10,000 dụ points. là That's a one-to-one ratio. đơn It's giản not thôi, quite nên chị there em mình in thấy được Latin America thấy right rõ now. hơn. Mỗi quốc gia thì số tiền sẽ chuyển ra So nó Okay, khác one một you chút. get more paid question. less. Yeah, you get paid less. Oh, sorry. Thường thường thì Okay, the next question is Yep. in Latin America, they are reluctant to invest in their LOI or 500 points, even their first machine. How do you make them see what is the best? No, you just take them on wherever they start is fine. So don't force them to LOI. Just let them start where they want to start. cho nên Most là of ở them đây họ may hỏi á, want là to câu do hỏi là những social người nào muốn bắt selling đầu kits từ cái and social sell 1.000 điểm hay products sao? and Ở đây make không a nhất thiết retail cho các chị em profit. phải bắt đầu từ Nothing một wrong gói with that. 1.000 điểm. But our Chúng ta có thể plan bắt từ gói for 250 hay là gói 500 business điểm chẳng people, hạn trên social media đi. for business people that want to do the Với thật business, sự những người làm muốn làm kinh doanh thì sao? and especially if they're going to do the spa systems, Và muốn làm cái they hệ thống need to have a spa home to spa do a beauty, demo. So cho nên họ phải cần cái that's spa when làm they demo. see it. You don't online is probably not so obvious. You're offline Ở đây and thì you're chúng doing ta demos with people and you're không làm actually offline làm using the demo, machines on them. chúng ta phải chia sẻ. They realize if I'm going to do this business, Nếu mà I chúng ta need to làm get kinh a doanh này machine. thì chúng ta chắc So chắn it là phải sao? becomes Phải very dùng cái sản obvious. phẩm đó, It's phải a mua very cái máy obvious đó. thing. Cho nên đa And phần là chúng ta oftentimes cần những when người we're muốn làm doing kinh a doanh spa á, họ phải mua party cái bộ with máy a thiết few bị như vậy. people, they realize why they need all of the machines. Và những gì Because họ when phải có they điều này have all of the khi mà machines họ có and những are sản phẩm using đó. it, and their face looks amazing and it's really changing, they have a much better shot Họ sẽ at có một selling cái all of it. cái sử dụng So hơn. when they use the machine, Khi mà họ they sử use dụng the cái sản phẩm collagen, này, they họ use dùng the mua pearls, collagen, they use the dùng galvanic cái spa, pearl hoặc với they use galvanic, the boost, they look amazing in thì their họ phải first làm rất là month. tuyệt vời trong một tháng đầu And tiên. that's what is replicating. Thì đó It's là like những gì chúng ta everybody cần làm. gets it. Like Tức là những I'm gì chúng going ta to look cần làm, chúng ta amazing cần my phải hôm first nay month. thật là tuyệt And when vời một they're tháng đầu using tiên. nutrition like Khi mà our họ dùng cái sản phẩm T30 là dùng chi program, bên which trong is chẳng hạn a đi, 1,000 points in the như US, 1.000 điểm đi, they lose 5, 10, 20 pounds in their first month. They look amazing. They look younger. họ giảm 5 đến 10 Everybody goes, pounds what mỗi the tháng. heck Mọi are người you kêu là doing? wow, anh đang làm gì And vậy đó? then they can easily Và nó có thể nói được rằng là replicate that because everybody wants to nhân do rộng ra, what bởi vì they're mọi người doing. muốn So làm những cái mà họ replication làm. is about Nên cái sự monkey nhân see, rộng tức là monkey những do. gì mà chúng ta Do thấy, like những gì mà I làm, did. những Yeah. gì mà tôi làm ở đây.
okay, if we're kind of done with this, I just wanted to make Bây sure since giờ tôi chỉ this muốn anh chị is hiểu hơn. Đây literally là một phần là một cái what phần mà everything ví else is dụ thôi, based on. những gì đang làm thôi, chứ anh chị I không nhất thiết want phải to là công thức chung cả. wanted everybody to ask questions and get as Cho nên clear chị as cứ hỏi câu possible. hỏi đi, để mình có And thể là the giải thích được ở đây. only way you're going to get clear Điều with anh chị this cần is to làm ở đây draw là it out sao? Là anh chị yourself phải viết, tự and viết draw it xuống. out again and again Viết and xuống thì chị again mới and viết ra again được, and viết ra được think như about vậy. different scenarios, but Thì you mới will có see that this plan is cái kế hoạch này incredible. rất là tuyệt Thousands vời. of participants in the success trip Hơn là because ngàn Mexico người did this plan. đi Very cái chuyến tận hưởng straightforward. bởi vì cái kế And hoạch it's này. what I like about it the most is Cái three gì tôi things. thích Number là one, sao? you're Là ba paddling the điều. boat with both Một là hands. chúng ta We phải have not chèo done thuyền that hàng hai bên. for the most part in Latin Chị America, nên in nhớ nha, Vietnam, chúng ta phải in chèo thuyền all bằng of cả the markets, hai in the xuồng, US. hai We have mái. not done that. So we end up paddling with one hand Chúng ta and our đừng có mà volumes chỉ go mà up and chèo một down, up thuyền, and down. People get so chèo một sick thuyền of nó chỉ this vòng roller ngay chóng coaster mặt luôn á. ride they call New Skin. They're not even confident they can build Họ không the có New tự Skin tin có làm business. Nuskin này được. The second thing I love about this plan, it gives a very clear idea. You do your LOI Cho nên and then you go chúng ta after làm your LOI customers. và làm So gì với người there's khách hàng của mình. one thing you're doing every week. Cho nên những gì chúng ta You're going cần phải after làm your tuần ở đây, own chúng ta LOI. cần You're làm going cái after LOI your đó. own customers. Và với khách Next hàng này, week, I'm going after my và chắc chắn là frontline chúng LOI, ta nhìn vào and I'm cái telling them người to do trực the tiếp same thing. của mình I là did it y in chang one cái week. nói. You can do it in one week. They become brand rep. You Và đó become là a những người trở gold. thành hàng vị A, vị Two, A hàng you Gold, become a lapis. và trở thành 3, Lapis. you become a lapis. 4, you become a Kế ruby. tiếp chị 5, thành you are Lapis, a 3 strong rồi lên thành ruby. Ruby, và xong chị thành It's Ruby mạnh mẽ. it's very deliberate. Đó là những cái điều gì mà ta sao And chép và one nhân a rộng ra week. mọi nơi. I want to say the third thing Nên I tôi muốn love nói là about this. điều thứ ba One mà a tôi thích ở week. điều này là sao? Là chỉ One một a tuần week một tuần. is absolutely Một trên easier một tuần, if một người you một have tuần done á. it. Và nếu chị You'll cần làm điều này, realize this. One a week chị is thấy công việc rất là actually rất easier là than dễ one dàng a hơn. month, Hơn nữa chị tuyển dụng which một người is một tháng, kind of the nó pace khó that hơn we've been on nhiều for lắm. many people. One a month is Nên chị tuyển dụng extremely mỗi người difficult. mỗi tuần You là forget một cái điều more mà things các chị than hiểu you được nhiều remember. cái, So nên chị you không có làm learn cho quên things, hết you á, cho forget nên chị things, phải chia you sẻ, không literally biết chia forget sẻ, more than nên you chị know. còn không biết là But chị làm when đơn you hàng are thế nào doing nữa. one a week, Nhưng mà nếu chị you tuyển dụng một người actually mỗi tuần á, learn thì đó là everything chúng ta sẽ học được nhiều and điều you ở đây get lắm. better at it because Chúng ta sẽ you're giỏi doing hơn vì đó, 3 giỏi hơn bằng cách presentations là a 3 day, điều 10 chia sẻ mỗi presentations a ngày, week. You're getting 3 người better khách hàng and mỗi tuần. better and better and Chị sẽ better at giỏi it. hơn và giỏi hơn And nhiều lắm. you get 1 out of Và các anh 10 chị sẽ có là in 1 your trên 10 first thì week, sao? but by your second week, you're getting 2 out of Các 10, anh chị sẽ có 3 2 out trên of 10 10. sao? 3 You trên get 10 sao? 5 out of 5 10 trên 10 when người. you're kind of on a Khi really mà anh good chị pace. tự tin And vào that's how you grow chị your cứ chia sẻ business. 10 người thì có 5 So người I'm going to là talk mua sản about the phẩm hay là làm tiền đó các anh pillars, chị. Ở đây tôi the đang nói về pillars of our business right cái now. cột của cái kinh doanh của mình. How we present our business. Làm cách nào đó So chúng I'm ta going to chia sẻ be kinh doanh này. looking at this idea. Cho nên tôi chia sẻ There về it cái is. ý tưởng ở đây để chị So thấy được. we're going to be talking Bây giờ about là chúng ta this sẽ year, nói về trong cái năm these nay. great pillars of our business. Đây là cái cốt And lõi của kinh doanh I của mình, want như to cái cột just nhà như vậy. start with Các anh chị thấy sự 4 cột ở đây không? these 4 pillars. 4 cái And cột đình á. we have not talked about Và this chúng ta không pillar nói về very điều này much. nhiều lắm. I'm in Korea to Ở bên study Hàn Quốc á, họ học because này nhiều. this is Bởi vì really sao? big time Vì đây là here một about thời gian detox, rất là mạnh để mà chúng ta thải độc cơ thể của mình. lymphatic drainage. Bỏ chất đẩy thảy cơ thể ra những cái chất bài tiết. This first pillar of Cái cột detox, thứ nhất thì chúng ta phải drinking thải enough độc là sao? water, Chúng ta phải uống đủ nước. breathing, full breath, all of this idea of Phải detox thở đầy đủ is để mà so thải độc cơ critical thể. to Điều này our rất là beauty quan and health trọng để cho sắc and đẹp của mình và sức everything khỏe we're nữa. doing. Với những gì Because chúng ta đang if làm ở we đây, detox và our nếu mà chúng ta body, có thể là thanh tẩy cơ thể của our mình, nutrition thì cái dinh dưỡng nó mới vào được. Nên chúng ta hiểu cái works chữ thanh a lot điều better. bổ phòng là như vậy. So Thanh lọc cơ what is thể thì mới nutrition like? điều Age phối lock ra you. được. Như là If chúng ta you're bỏ not, age you lock probably waistband will vô. notice this. Nếu chị biết If về you waistband là are kind of nếu mà các anh not chị really cảm nhận như moving là không around có very thiệt much, là vận động and nhiều á, then you give somebody thì youth các anh like chị sẽ they're có not moving, they're not các kind anh of, chị không you have vận động very sao? different results
Các anh chị sẽ có những Some kết quả people, khác. if they're moving a lot and Thì họ bắt active, đầu là họ they di take chuyển, use họ and vận they're động like, hay sao, họ cảm thấy là wow, this wow, thing really đây works là một cái so gì hiệu good. quả quá, tốt But quá if đi. they're not moving, Nếu they're mà họ not không có di active, chuyển, họ they không có take hành động use á, and all you're thì making is họ very nhìn những cái gì mà người expensive đó là những cái gì nó quá là poo. mắc mỏ đi, quá Okay, là khó đi, you're là những just cái making chuyện the toilet nutrified. Okay, you're not making you, because the nutrition has to stay bởi in vì your cái body sản to phẩm nó be phải giúp cho bên effective. trong mình, So we're talking a cho nên chúng ta lot phải more sao about detox. You'll hiểu notice rằng cái that. phần thải But độc. in places Nếu like mà here không in thải độc Korea, á, thì oh là my dinh dưỡng rất God, là they khó are hấp thụ so vào cơ good thể của at it. mình. They use body spa Nhiều là họ to do dùng máy body, body spa nè, họ lymphatic dùng máy drainage, and they get thải độc những hệ bại tiết này really ra nè, detox là họ thải độc ra những after cái this, and they're doing, the body là cái cơ activation thể or của mình nó phát triển the hơn. slow run Chúng ta process, sẽ and they're slow getting run chẳng a hạn, lot slow more run một of cái mình their thải độc cơ thể của lymphatic mình fluid pumping through để their mà body, mình có thể giúp cho and this is cái sản really phẩm giving chất them a lượng nó chạy vào trong của detox mình nó tốt effect. hơn á. Khi mà So thải when độc một you cách slow run á, detox your body, thì là you also mình giúp make mình thải all độc of your để beauty mà có thể là mình machines giúp cái sản phẩm làm đẹp có thể hiệu quả hơn. work better. You make all of your Những cái health máy better, sức khỏe bên trong và bên ngoài nó cải thiện rõ rệt and hơn, you feel more like exercising. và cái cảm giác mình thấy So lúc nào cũng this vận year, động nó khỏe mạnh hết. we're going to promote Cho nên detox, cái năm one nay of chúng ta the phải key tập trung vào detox, components. là thay đổi, We're going to chuyển đổi promote chất độc ra ngoài. exercise, like Chúng ta phải slow tập run thể and dục là things to slow get run your body để mà làm moving, cơ thể của mình nó move phải your vận body. động, nó phải And vận we're động để not nó đẩy talking chất about độc ra được. long exercise. We're talking Mình không nói 10 minutes, những cái maybe hành động 5 dài, minutes of chỉ cần là plank, 5-10 phút thôi, 5 minutes slow to run thôi kind cũng of đủ work rồi. your muscles. Chỉ I cần 10 just phút bought my thôi. first Đây tôi TRX, cho nói về những like cái thành straps, phần mà so I can TRX do của tôi á, exercises là tôi chỉ on the cần road. là tôi This chỉ is dùng những sản what phẩm we're mà talking tôi about. Not long tập, không exercises, có cần phải tập but dài nha, an mà tập exercise căn that's bản going thôi. to help to Những cái sản detox your phẩm đó chúng ta body, rất là to thanh move tẩy your cơ thể của mình body, and give you better health và cho chúng and ta một lose sức khỏe tốt weight, hơn, và weight làm control. giảm cái lượng mỡ But trong cơ thể của mình this nữa. all comes Nhưng mà ở together đây đến thì sao? when you Khi exercise. mà chúng ta thể dục You thôi, need to eat right. chúng ta phải ăn tốt nữa, ăn đúng dinh dưỡng. So eating plan. Cho nên là chúng ta phải có một cái kế hoạch We're về going to dinh be dưỡng cụ talking thể, about this. In ăn these uống như thế nào. Asian countries like Thì những Korea, cái nước they như are nước châu Á very keen on eating the thì họ right rất food. Eat plan. là ăn rất là Yes, đúng nha, Grant. ăn rất là đúng như Eating những người châu right Á means đó, to họ ăn rất eat là a kỹ lot nha. of vegetables Họ ăn nhiều vegetable nè, rau quả nè, and high quality protein. là những cái chất đạm cao cấp nè. Less carbohydrates, Và less rất là fat, giảm carb ở đây, less chemicals. không có Eating bỏ hóa chất nhiều, plan, very ăn kế hoạch rất là important. hoàn hảo. Because when we eat right, Khi mà these chúng ta are your ăn đúng là sao? macronutrients, Thì là những cái sản and you phẩm take nhỏ good như vậy á, mà chúng ta nutrition, ăn dinh dưỡng đúng á, your micronutrients. So this is thì your những macro nguyên tố vi lượng á, and your trong cơ thể của micro mình á, và nguyên tố đa lượng á, nó sẽ hấp thụ vào nutrients. cơ thể của mình. They form a very Vi powerful lượng là những thứ như là combination. vitamin và khoáng chất, So còn you đa lượng là eat những a thứ mình lot of ăn vào. vegetables, Cho nên khi mình you ăn nhiều rau, take your nutrition, all mình of a uống sudden dinh your dưỡng, nutrition works better. và You khi mà dinh dưỡng detox your sẽ body, your tốt nutrition hơn works nữa, và better. cái mà chúng ta You có use thể the làm thải độc cơ thể của mình ra thì dinh dưỡng nó sẽ tốt exercise hơn and rồi. things, Và your những nutrition những works cái better. hoạt động thể thao You rất là look nhẹ nhàng, younger. mình sẽ giúp cho mình You trẻ hơn nè. you use our beauty products. You look Những sản younger. phẩm nào đẹp Our hơn nè, body spa is cơ actually thể going to be như máy a body body spa hay sao, wash. thì Our giống như là chúng ta body thanh spa tẩy cái cơ IO, thể của mình body như máy IO body spa IO sắp đến đó. is really more than just for cellulite. Thì nó không phải là That's những going to sản phẩm be đó, washing the inside of your mà nó body. còn là nó làm sạch cái Imagine bên trong taking cơ an thể của mình. internal shower. Ví dụ giống như các anh chị được tắm rửa từ bên trong cơ thể của mình thì máy body IO sẽ làm chức năng đó. So this year there's going to be a lot Cho nên là of năm nay là những cái information sản given phẩm rất là out mới đưa ra cho mình. for your internal shower, Từ your bên trong detox, cơ your thể của mình, lymphatic từ sản system. phẩm là thải So độc I'm going da to của mình. share with you a short Cho nên tôi cho PowerPoint here xem một cái slide on ở đây my trên điện phone. thoại của tôi. Let's see here.
Did it go? Wow, chúng ta sắp có máy I don't think Body it IO went nha yet. các anh chị, Let me see. là Let me làm stop sạch, làm share on mát this side. cơ thể từ mình bên trong luôn á, làm thải độc từ cơ thể bên trong, như mình đi tắm vậy đó, từ bên trong nội tạng của mình đó. Okay, here we go. Let's see here. Nên hãy đón chào sản phẩm mới sắp ra sau máy Lumi IO, là máy Body Spa IO với công nghệ AI tiên tiến nhất hiện tại bây giờ. Oh my goodness. Let's get that one more time. I'm stuck, Javier. Help. Trying to get out of this. I'm on my Zoom. Sharing screen. Yep. I want to get to my PowerPoint. PowerPoint's not responding, Javier. Any help? Hit the little X button on the right side. I did. I touched it. Nothing's happening when I touch it. So then you have to just remove the app. Slide it up and then just, discard. Yeah. Kick and it then, off. Yeah, kick it out. There you go. Thank you. Love you, Grant. Yeah, no worries. I'm in Hilo today at Hilo Bay. Okay. Okay, so this is Các chị hãy xem do signs of a clogged khi lymphatic mà cái hệ bạch system. huyết của mình nó bị tắc nghẽn thì So sao? these Thì chúng ta sẽ are, bị dị ứng typical signs arthritis, skin da vấn condition, đề rồi bao tử vấn đề digestive disorder, hay bị frequent nhức đầu headache, sinus hay bị viêm infection, mũi dị ứng unexplained hoặc những cái chấn thương mình injuries, không biết excess weight, và cân nặng được lên chronic và những fatigue. cái gọi là cái mà You guys know anybody with those kinds of bị cái symptoms? bệnh So what trầm is your cảm nữa và lymphatic những cái gì system? đó gọi là It's a network mãn tính nữa. of, Anh chị biết là đó là một cái hệ bạch huyết của mình đó, là một cái hệ thống gồm có những cái mô tế bào là mạch máu của mình mà nó giúp đẩy ra ngoài những cái chất xấu ra ngoài đó. Khi nó làm ở trong đó không có hề có màu sắc in order to get gì back cả, there, nhưng mà nó nằm ở trong hệ you tuần have hoàn của about mình. 20 Nên tại sao các anh chị phải là uống nước of lymphatic fluid that has to literally lượng nước move đầy đủ trong cơ back. thể của mình, và lúc So đó là what nó it hấp thụ does, những your chất lymphatic mỡ của mình fluid system và maintains nó the giúp fluid level cho in your chúng body, ta là chống lại những absorbs cái fat tác nhân bên ngoài from vào, the digestive và tract, nó protects đẩy cái your thể body bài tiết những cái against chất foreign dơ ra invaders khỏi cái tế and bào. transport Nên and cái removes hệ waste bạch huyết products của mình, hệ bạch and cầu huyết của mình có tác dụng như abnormal vậy, gọi là cells. lymphatic Maybe system đó các anh if chị. you've had somebody Nếu that mà các has anh chị mà had có cancer, những cái they mà will bệnh mà không giải thích được á, thì có thể là hệ oftentimes bạch huyết nó có find the vấn đề ở đây. cancer cells because it's an abnormal cell Giống như là in the tế bào cái lymphatic ung thư hay sao? system. Tế bào ung thư vì bởi vì hệ bạch cầu huyết nó bị rối loạn ở đó Now, nên tạo ra tế bào nó bị lỗi. What is the system? Đây là hệ It bạch cầu huyết. maintains its main Như role nào? is to Để cleanse mà giúp cho chúng mình the làm body sạch of cái cơ thể của toxins, mình khỏi chất độc. toxins from external Giống sources như such as là cái bên poor ngoài như là quality nước, water, đồ ăn, những food, sản or phẩm bình personal thường, care chất products, độc bên right? ngoài So mình dùng bên ngoài nhiều you lắm. eat a lot of Và mình preservatives, it ăn những will cái chất be bảo in quản your lymphatic thì làm hệ bạch fluid. cầu huyết của mình nó sẽ bị And that's ảnh why we hưởng. try not to eat those Nên là chúng kinds ta of đừng có things. ăn những sản And phẩm mà toxins bậy bạ from bên ngoài. internal sources. Và Because khi we bị độc tố produce từ a bên lot of trong của mình, cellular waste bởi vì chúng ta and có damaged những cái proteins that gọi là has to cái be chất thải của tế gotten bào. back into our body. The lymphatic system carries the toxin away from the tissues. Cho nên là So, đặc biệt là chúng when ta we phải biết produce được rằng những cái energy, này we nó lấy ra produce khỏi cái like phần mà a mô type tế of bào waste của mình, product. It's free radicals. And thải then ra it những gets cái chất độc purified by the ra spleen, khỏi cái which is the largest lymphatic mạch tissue in máu our của mình body. nữa. Cho The nên các anh chị lymphatic biết system là nó relies on còn proper cái hệ bạch functioning cầu huyết muscles này and còn giúp joints cho cái to xương keep khớp it của mình moving properly. nó gọi là hoạt động So một cách bình thường và it hiệu is quả. easy for the lymphatic system to become sluggish and stagnant Hơn if nữa, we do not keep moving. một cách And mà it starts to become cái hệ bạch overwhelmed huyết with bị nghẽn hay toxin. sao So thì the nó sẽ cơ thể lymphatic mình sẽ system không có hoạt động does hiệu not quả move hơn. and the fluid Và is khi not vậy moving, it bị nghẽn becomes là do có quá nhiều toxic. chất độc đi.
thì đẩy không nổi nữa nên nó bị nghẽn bạch cầu huyết của mình. We can do Cho nên several là things. nó I có bao just nhiêu bought cách one mà of chúng ta those là tăng little trưởng bạch small cầu huyết của mình. bouncer things. Chẳng We hạn như ví can do dụ như chúng ta làm lymphatic massage nè, chúng ta chà rồi bấm brushing huyệt cơ or thể của mình nè, massages. chúng ta tập And yoga we're nè, chúng ta hoping this tập year những to cardio use our nè. new body spa Và đặc biệt to là do mấy the body most spa này chúng ta có thể incredible làm gì đó, lymphatic massage in massage all về of bạch our cầu huyết của mình. Vietnamese salons. You know, Tại Vietnamese salons now cái have a Vietnamese lot of salon á, private rooms. nên One of Vietnamese the salon có big những cái này business for là muốn Vietnamese kinh salons doanh right now ở are đó. Anh chị có thể eyelash. chia sẻ cho các spa của They're mình. kind of, I don't know, gluing on individual lashes onto your natural lashes to make Và chẳng hạn những like người làm nuôi mi nè, artificially long eyelashes. This eyelash treatment is quite những cái profitable. eyelash này Most Vietnamese salons now have these mình biết lash là những cái rooms salon á, where they do lashes. So họ we're sẽ hoping to do two things. We're going to launch a brand khi mà new chúng ta có thể sử dụng sản eyelash phẩm mới là sản phẩm extension eyelash product that làm nối is mi cao cấp amazing to help cho you các grow spa, your own lashes stronger and làm cho longer. cái eyelash But của mình we're nó also cái planning to lông mi của mình use our nó new mạnh hơn nè, body nó spa rộng hơn IO nè. Và với two-handed, cái so Lumi two Spa IO là dùng hai tay, machines at a time on dùng hai this sản phẩm lymphatic drainage dùng process. trong cái này. So these are some of the things you can do: yoga, dry skin Mình làm yoga brushing, cũng được, hoặc là bouncing nhảy on a trên cái mini tramp, thảm lymphatic hay là mình massage. massage bạch cầu There's huyết. things, but the most Nhưng mà cái mà biggest quan pump, trọng like nhất mà they chúng ta call cần thấy this là the gì? second Bởi vì heart cái thứ of your hai, cái body, phần thứ hai cơ thể is mình bởi vì in là your hệ tuần calf hoàn, muscle. nó nằm trong những And cái what cơ bắp của mình. happens is Những cái mà chúng ta the cần thấy ở muscle đây as là it cái cơ bắp của contracts, mình có thể it là nó squeezes co almost giãn like ra your được, heart. giống như tim This của mình vậy đó, very nó large nở ra lymphatic và nó có rất là nhiều cái hệ bạch cầu vein huyết trong đó, basically upwards and brings lên xuống như vậy, brings it back to your heart. mà So gọi là we need to move một trong and những cái breathe điều cái well. cơ bắp của mình, cơ One xương của mình á, major là skeletal muscle pump is in your calf muscle. So doing và our họ slow và những run cái process trong slow run á, literally thì là mình activates đẩy the cái những bạch biggest pump cầu of huyết our của mình body lên để mình and đưa sends di chuyển trong all the cơ fluids thể của up mình, nó giúp tăng cường from the sức đề feet kháng của mình back lên into the body. từ dưới chân của mình lên cơ thể đó. So Cho slow nên đây là running and slow run và stretching stretching nằm is ở đó nè. absolutely Slow run là one chúng of ta the things phải we're going to promote to cần do nhớ mình to promote get để làm that slow body run nha detox các anh chị, nghĩa là going giúp cho cơ thể mình nó and thải keep độc your ra back straight, để your giúp head cho up, cơ your lưng mình hands thẳng lên, down, cổ mình cao 15 hơn, minutes of slow run và and 15 5 phút minutes of 15 stretching. slow run và 5 phút And để we're going mình to be khởi động những gì. promoting very Và cái đó sẽ specific promote những products sản phẩm mới like của New công ty Biome, như là sản phẩm Age Reset Lock nè, Meta, Nubio Age nè, Lock Jumpstart. Jumpstart nè, And this để also mà chúng affects ta weight. ảnh If hưởng you guys have tốt seen hơn Katia về cái Costa cơ thể, cái recently, bề ngoài của mình. she's doing those 4 pillars, and man, she's looking Như cô really good Costa and đó thin. làm 4 cột Everybody như that vậy đó, saw cho her nên at là the cái đất nước kickoff quốc gia was của like, cô wow, what's Costa going bùng nổ on? như vậy. You look so much better. She says, it's so easy. I Chị thấy use không? New Quá dễ đúng Biome không? every Ví day, dụ là and this New Bio also mỗi ngày á, will help và giúp internally cho chúng tôi bên trong your nội tạng của tôi microbiome in your cái body. sản This is phẩm very, các very men vi sinh của important mình nó for hấp your thụ gut rồi ăn health tốt hơn nữa. and to help Vini là sức everything, cho cái hệ bao tử, digestion cái and hệ all of that, cái hệ gọi and là cái hệ jumpstart tiêu to hóa của mình kickstart your nó trở body nên là tốt hơn. and use a very powerful saffron, Và đó là những cái which is sản an phẩm saffron nữa. extremely Có expensive những cái product. saffron nó rất là mắc Saffron tiền nha. is Saffron nó mắc tiền actually lắm đó. Nó even more nằm trong expensive than, cái Jumpstart well, đó. like marijuana or something like that. Nhưng chị biết là It's nó a mắc như là very ma túy vậy đó. expensive ingredient, but Cái it's saffron nó in mắc our tiền lắm ở jumpstart. trong Jumpstart của mình nè. And Meta, oh my Với cái goodness, sản phẩm this has Meta been, sao là A-Lock for Reset really á, helping thì your nó giúp cho metabolism cái get a chuyển hóa real cơ big thể jump của mình start, and nó là also phát to triển mạnh hơn nữa. solidify your intestinal Nên là lining chúng and ta phải biết wall. là cơ thể bên All trong of đây these nữa. things Và are đó là những gì mà chúng ta brand đang new có ở đây, những sản for us phẩm this mới. year. We're going to be Thì trong really năm đó mà chúng ta có thể nhận focusing được and và promoting tập trung vào all làm of hết sản these phẩm này, products. Okay. những sản phẩm vừa qua. So I hope you guys are ready for an Nên là tôi hy vọng là incredible các anh chị year đã sẵn this sàng year cho một cái năm as mới we này. work on Thì chúng ta these có 4 thể là làm pillars. việc trên cái Again, 4 cái let's go cột mà back tôi to mới our vẽ hồi nãy đó. here. The 4 pillars of 4 cái cột what hồi we're nãy. going after. Oops, did I lose it? Oh my gosh. Every time I kill my whiteboard, I lose my whiteboard. But let's go.
So basically, the pillar detox. Ok, cột thứ nhất là cột Everybody thải độc. write this out. Mọi người ghi xuống nha. Mọi người đã We're dán cái going ghi to xuống be nha. detoxing our body to get our Chúng ta nutrition phải gọi là thải độc cơ thể của mình để to mà work better, hấp thụ dinh dưỡng tốt. so we don't get expensive poo. We're going to exercise. Phải tập thể dục là cái cột And thứ I'm just 3. thinking this is time. Và I'm đây là cái looking thời at this gian. as time. Đây là Time cái thời gian for để mà exercise, time tập thể dục. to do beauty Cái thời treatments. gian để mà mình chăm sóc cái sắc đẹp của mình. Time. We're going to focus some time every Và day chúng to ta do tập both of these chung thời activities. gian để làm hai To thứ này. work Thứ on rất our là beauty, quan work trọng on làm our cho mình đẹp hơn, health. chăm sóc da của mình. And what that does, we're going to exercise our body, our Và muscles, mình phải tập thể and dục our cho cơ thể của skin. mình. And that's going to help us to detox even further Và cái cơ using thể của mình body thải độc cách tốt IO, hơn. using all Và of mấy our body spas. IO ở đây. We're going to be detoxing to look beautiful. Và mình detox And cơ thể mình this đẹp hơn shows a nữa. big result. And this exercise is really enhanced when Và cái we sản phẩm do này the sẽ tập thể right dục eating. nó sẽ tốt One hơn way nữa, cơ I thể will sẽ đẹp hơn say nữa it khi mà chúng ta is, ăn đúng I heard đúng it cách this nha. way, Nên you nên nhớ can điều này never là các outrun chị your sẽ không bao form. giờ mà In other words, you can never exercise enough các chị không bao giờ if tập you thể dục don't đầy đủ đâu. control your Nếu eating. mà các anh chị So không chịu we're ăn going to đúng be á, thì tập cỡ promoting nào nó cũng a banh á. proper Cho eating nên chúng ta phải process so thì cách you nào ăn đúng. don't overeat fats, Nhưng mà chúng ta không ăn quá overeat nhiều, ăn sai, carbohydrates, ăn nhiều tinh and you bột eat more vegetables và ăn and nhiều very rau lean and và great những cái thực phẩm sạch, protein. đạm tốt, And we're going tinh to chất. be promoting Chúng ta sẽ this type promote of eating, những cái cách ăn này, vegetables and protein. những thức ăn vegetable và đạm. And we really want to then actually affect Và every thấy part được of our cái system. phần đó Our ảnh hưởng tới eating phần nào của affects mình. our detox. Và Our chúng ta detox ăn affects our ăn ảnh digestion hưởng and tới gì? Cái sự eating. thải độc. Our Thì thải nutrition độc thì sao để được affects dinh dưỡng cho đến tạo một cái vòng our tròn khép kín như beauty vậy đó. and our exercise. Thì And chúng ta our tập thể dục exercise nữa, và khi tập thể dục thì affects sao? Thì our ảnh hưởng nutrition. đến cái dinh dưỡng And của mình. we're going to be working on Và these đó là four những gì mà pillars chúng ta in lại tập every trung vào 4 which cái way. cột So get ready này. for some Nên new các classes, chị some new phải seminars, and cái some những new buổi things for seminar để mà 2022. năm 2020 Anybody have any ba này. questions on the four Các anh chị có pillars? câu hỏi này hay gì hay không? By doing this, we're going to look amazing. Bằng We're cách going to làm này chúng ta look sẽ trở nên đẹp amazing. hơn. And when we look amazing, Khi we mà đẹp feel hơn, amazing, cái we cảm look giác đã younger, hơn, we feel trẻ hơn. younger, we easily Chúng sponsor ta more sẽ trở people. nên là tuyển dụng được You nhiều know, one hơn, of và the cái sự things hấp so dẫn của mình thu interesting hút người about khác. detox Đó là gì đó is việc when nào mà you cơ thể là detox, hấp thụ được it hơn. affects your mood, Vì các anh and chị your khi mà thải độc mood ra affects thì how cái many thần thái people mình nó you đã can hơn. sponsor. Thì các chị So sẽ thần thái it's tốt hơn, tuyển so dụng dễ hơn, đúng powerful. không? Like, I Cho nên mean, nhìn like vào nó rất là new sự mạnh biome. mẽ. You take that Các product chị phải có những sản and phẩm you new bio, feel your sắp da microbiome nè. Những activate. phẩm mà new bio, And when you do, nó you mà sắp feel ra thì good. nó cho And mình you cái feel hương good, sảng khoái đó. you can Vì mình sponsor người more nó people. khỏe, mình khỏe I mean, mạnh, so tươi it's tắn, mình tuyển dụng like nhiều người hơn, đúng không? totally affecting Cái đó là ảnh everything we're hưởng talking đến cái about. mọi khía cạnh của mình. We exercise Mình tập thể dục and nè. we get, you know, Và this mình health phải kick phải going. cho We cái start sức khỏe của running mình like phát we were triển lên. slow running in Hanoi, Như and slow run people ở Hà Nội á. literally jumped into the line and Và started mọi người slowing giống như là running with us. They literally mọi người jumped khoái in chạy and did chung với that. mình lắm, không So phải chạy we're going to solo, be mọi người muốn thử using liền our á. marketing Cho nên là strategy. mình dùng cái We're kiến going to thức be về talking about marketing each of these để mà elements mỗi cái phần này á, as we move để forward mà chúng ta in the đi next tới tiếp tục 2 trong phần kế days tiếp, trong vòng 2 ngày to kế tiếp, really get clear on để mà chúng ta how hiểu hơn, rõ these hơn về processes những are going to work. cái này nó đi như thế nào. So I want to leave you Cho nên là tôi with muốn nói a với chị ở đây little hint một cái điều of nho what's nhỏ. coming up tomorrow. Okay. Trong ngày mai But là sao? this process, let me see. We see. Thank you. Anybody have any questions Cảm on ơn các this? chị rất là nhiều. Pillars. Okay. Think about pillars. Nhìn vào Everything cái is cột going là to sao? Các chị phải fit nhớ cái cột nhà into ở these đây. pillars. So Cái cột này that phải is đưa ra. not confusing. Like, why are you guys doing slow run? Nó không Well, có we're doing slow run to detox our body.
Sản phẩm We're này slow doing lên làm slow gì? runs so we Slow lên can là thải độc sell cơ our thể. very amazing nutritional Để tôi products. bán những sản We're phẩm doing slow tốt. runs so Tôi that chạy we slow run can thì get sao? some exercise. Để mà tôi có thể tập thể dục. We're doing slow runs so we Slow can run là meet sao? Để more mà tôi có thể people gặp that được nhiều want người to hơn, exercise muốn tập thể dục giống như out in the vậy. parks. You're not going to meet them Ở at công home viên á, sitting on Zoom, okay? You got không to phải gặp get những cái out. người nào già ngồi trong So Zoom you're đâu. going to Các meet chị phải them. ra ngoài, các chị phải gặp người ngoài kia. Mình bị Time killing instead ngồi of trong nhà exercise. nhiều quá rồi. Well, I want to look at this as Cho nên chị nhìn vào vấn đề là time sao? to exercise, time for Một giai beauty. đoạn chúng ta phải tập We thể dục, need thời gian some chúng ta phải làm time to đẹp, do that. và chúng ta phải So, cần thời gian cho đó nữa. Carrie asking me the question. But what we want to do, we Những gì have mà tôi some muốn cho anh chị time thấy đây là chúng ta cần to, thời gian learn. So để mà học. let's get slow run, slow run, slow run. All right. So let's get to the meat of it. Cho nên nhìn What vào are cái we cốt going lõi to ở do đây là this sao? year? Trong vòng năm nay là như thế nào? We're going to be community Chúng ta sẽ xây dựng một cộng đồng. aloha. Cộng đồng Aloha. You guys all know that alo Các anh means chị biết to alo share là gì and đúng ha không? is Là the chia breath. sẻ, ha là cơ thể. I really shouldn't draw it Nên as là a tôi circle. In vẽ fact, một cái I'm vòng going to tròn ở change đây. that. What is our community aloha? Như cơ thể Our của Aloha. community aloha Cái cộng đồng Aloha là gì? is actually Aloha là drive in red. A community of love, okay? cộng đồng sự So yêu thương our và tử community tế. aloha, what do we offer and what are we going to offer this year? Well, number Thì ví one, dụ tôi we're going cần to làm cho năm nay là offer sao? personal development training. Những cái kế hoạch và phát triển bản thân. This is what you get when you join us. Đó là You những gì get mà các bạn có được khi incredible bạn tham personal gia chung với development chúng tôi. training. The best in the world, I'm going to say. From people that have success. I Dành cho những mean, người you thấy know, thành when công ở Patty đây. Acosta shows her dream map, you see it like very clearly, like, oh my God, her dream map is what Có her giấc life mơ ở đây is. nữa. It's equal. She's created her Và dreams. được These người are ta tạo ra very successful nhiều cái sự personal thành development. công. And we're going to show it over and over with Chúng our ta có thể là 4-star platinum team nói elites, với người traveling Platinum and Team teaching Elite and ở training, khắp mọi nơi. other teams sharing. We had the Bắt most đầu incredible chia sharing sẻ of this knowledge những of kiến not thức ở only đây, personal development, but những we cái have sản a phẩm phát system triển. of Chúng ta có một success. cái hệ thống sự thành công. We have printed the system of Chúng success ta tạo ra một book, cái hệ but we have a thống lot more than that. We have của sự thành people công ở đây, và hơn nữa willing có to give những người seminars. How much do sẵn they charge sàng có những for cái these seminar ở seminars? đây. It's free. Whenever you come to a Miễn Team Elite phí, Platinum chị đến đây University, đi. you pay for the food and the Các chị chỉ hotel, tới but cho the cái buổi training is học free. á, thì các chị I chỉ pay trả tiền ngủ for tiền ăn the thôi. flight, Nhưng mà for the tôi trả tiền hotels, bay for nè, the tới cái buổi meals. mà Elite Camp như vậy I nè. pay for my own. Tôi phải And tự you trả know, tiền cho Steve tôi đó. pays for his own. Patty pays for her own. I Paddy mean, cũng we trả have tiền an cho Paddy. Và chúng unbelievable tôi phải nói là price những for our cái personal giá, những development. sản phẩm phát triển Normally, bản thân. tens of Các thousands chị of học dollars. miễn phí, You hàng pay chục a ngàn đô few đó. hundred Mà at các the chị most bỏ for the personal trời ơi vài development. chục đô But la, what else cả do trăm đô we la là give cao you? nhất, nhưng mà chỉ tiền ăn tiền ở thôi. Dean and Catherine, oh my Như là gosh, Dean và they Catherine nữa. travel like Anh Dean và crazy, cô Catherine là những helping người rất teams là giỏi. all around Vietnam, all around Họ có đội America, nhóm khắp Europe, nơi ở Việt Nam, khắp nơi everywhere. châu Âu, khắp nơi But nước we Mỹ. also provide mentorship. Và chúng ta tạo ra những cái môi trường gọi là This is dạy critical. học, I mean, when you get a mentorship with người us, hỗ trợ. it's not a day of mentorship. Chúng ta It's có một not a ngày, week of membership, không phải là một mentorship ngày đâu, with 2,000 other people, hơn 2.000 with người đó. Tony doing it for 2,000 people for $50,000. No, Các chị biết 2.000 người mentorship trong vòng for 50.000 đô years đó, mà chỉ for có free. mentor là cả năm luôn á. That's what you Coaching, get. huấn luyện viên các chị biết một năm Patient luôn, free luôn. mentors. I Những mean, người rất if là you kiên ask nhẫn me, để mà hỗ these are trợ the các most chị em patient mình, mentors coach in the cho mình. world. You get book club, Các chị có câu lạc bộ đọc sách nữa khi tham gia với chúng tôi nữa. Cộng đồng này, câu lạc bộ slow đọc buổi run sáng clubs, right? là slow run club nữa. Các chị nhận được rất là nhiều giá trị, coaching, học hỏi, phát Nutrition triển bản thân class. và kế hoạch dinh dưỡng đầy đủ. I'm here in Korea learning some of their Ở Hàn amazing Quốc thì tôi học nutrition được rất là training. nhiều điều Crazy good, về cái dinh right? dưỡng. We give you a place Và chúng to ta help có the những world. cái nơi mà chúng ta giúp
thế giới. Nourish the children. Force Như for chương trình good. nuôi dưỡng trẻ thơ, Force for Good nữa. We give you a community where Có một cái cộng đồng helping people is mà part cho of our giúp culture. những ai. That's our Aloha culture. Đó là team Aloha. What else do we give you in the Aloha culture? Và This is what I want gì? you guys to Những gì mà tôi really muốn các chị grasp thấy để how đây valuable làm cái giá this trị community cái chị Aloha của cái is cộng đồng Aloha actually. này mang đến như We nào. give you a way to make money. Chúng tôi có một cái nơi mà giúp cho bạn kiếm được tiền nữa. And if you want freedom, Và sự tự do, free travel, du lịch miễn success phí, trip, qua những cái and we buổi teach you how to qualify for those thành công. things. Và tôi We giúp teach cho you chị làm thế nào đạt how được to buổi be a đó, better leader. làm như thành một người leader mạnh mẽ hơn, là một người leader giỏi hơn nữa. The benefits for our Aloha community cái lợi ích của is Aloha community, to cộng đồng Aloha là get sao? younger looking. Còn giúp chúng ta trẻ hơn nữa, nhìn trẻ hơn nữa. People normally pay Và những người ta trả for all of this. We give this to you for free. We teach you how to nhưng mà get chị younger, what to do, miễn use phí. the pillars. We teach you Dùng 4 cái cột đó thôi. all about, how to eat better. Làm thế nào ăn tốt hơn nè. This year we will have mentors Và năm nay for ta sẽ có eating, những cái người mà chuyên gia hướng dẫn về dinh dưỡng ăn uống. so you can learn what to Nên eat, các chị what sẽ not to eat, học how much to cái eat, gì cần ăn, when cái to gì eat, không cần ăn, where, và ăn khi how to nào. do this. We're going to be focusing Nó sẽ on tập these trung pillars vào to give you những cái cột này the greatest để mà cho program chúng ta ever. But the cái điều tuyệt biggest vời thing nhất. we give you to Nhưng mà me cái điều mà chúng ta cần thấy là sao? is positive Là những điều tích cực. Quan trọng nhất, environment. môi trường tích cực. Not only positive, patient. Không những là I should emphasize patient mentors tích cực and gọi patient. là Some people it takes kiên nhẫn 10 hơn. years. Một số người cần mất 10 It's năm. okay. Không We're sao. patient. We're really Quan trọng là cái patient. sự mà We're kiên nhẫn ở đây. really, we're not asking you to contribute, Tôi không nói các chị phải more bắt and đầu more phải cống funds, hiến, tại vì điều niềm vui. but we do want you to learn. We Nhưng bạn want phải you to học điều grow. này. We want you to Phải học để phát prosper triển. this year. So I want you to take note Cho of nên các chị some phải of the viết xuống những cái điều này, benefits of cái giá our trị community, mà các chị sẽ mang lại cho cộng and đồng. start to understand Bắt đầu that's hiểu ra what được we're communicating to people là cách by chúng ta bringing liên them hệ với to những người khác như thế nào. camp. You Em guys họ tới realize camp. how many camps I'm doing? Các chị biết bao nhiêu camp tôi đang làm Just không? like the first quarter, Giống như là I'm trong doing cái mùa two đầu in the tiên United States. tôi làm 2 cái I'm ở doing Mỹ. a trip to Vietnam. Tôi đi đến Việt I'm Nam doing nữa. these in Korea. This is Ở my Korea đó, Hàn Quốc nữa. extracurricular activity. I'm doing camps for Vietnam. I'm doing Làm camp camps Việt Nam nữa. all Là over the cái world. quý I một mean, thôi. by June, we'll be Tôi làm doing liên tục things luôn. in Tháng Europe, 6 rồi đó, châu like Âu đất probably nữa. 2 or 3 in Europe. I mean, there is 2, so 3 châu Âu much, nữa. a Rất là nhiều điều. flurry of activity going on right now. And we're just like almost every weekend it's full of activities and plans and things that are going on. So I just want to share with you that Cho nên những this điều mà tôi chia sẻ is với các anh chị ở like đây là our những cái deal. điều This mà year tuyệt vời. is our deal to go absolutely bonkers for you. By tomorrow, I'm going to have Jillian post the calendars for the first quarter of the year. If you look at that calendar, you're going to look at, I'm Superman to do this calendar. I mean, it is crazy what we're accomplishing this year. It's really the first time that I've ever been this bent on a mission. And this year, my goal is to serve 100,000 meals every day in Vietnam. My goal is to get us the most number of team elites, 100 team elites is Patty and my goal. And Dean Wynn, we're going to just slam a jamma this year.
So I Và cái want xu you chung guys to rồi trong know năm này with thì mình our muốn các chị biết được rằng là compensation, cái kế hoạch giải thưởng replication này rõ, strategy, cái with sự our mà pillars. nhân rộng ra We're sao, coming out những with cái new cột như programs thế nào, to do những that, sản but we're phẩm going to be teaching in để mà chúng ta có camps thể là live. những We're cái going to be buổi doing online camp seminars đó like this, làm online and seminar we're going to be doing other activities in là chúng ta groups có những with cái One Team hoạt động Global in the US, khắp mọi with nơi One Team Global in Vietnam. We're là going to đội be nhóm OG of activating Global our Việt Nam nữa. system and then making connections. We're going to be Sau đó có sự bringing, kết nối ở đây Vietnamese và đối với người to Việt all nhau over the world, like khắp in nơi trên thế Latin giới, America. We're going to ở be Latin bringing Koreans to Latin America. và We're going to be ở bringing, Hàn Quốc, our Latin Americans to những nước Korea and Latin Vietnam. tới. So we're just we're bringing some of our Chúng ta Latin thấy được Americans to rằng the những US. We're going to cái do chiến special lược promotions Latin đến với in lại Casa nước Aloha. Mỹ We're going to be và doing New special York promotions in Miami for Latin. và có It's nhiều just khắp nơi như so vậy. many Và tôi làm activities. rất là nhiều So cái hoạt one of động the things we khắp mọi allow nơi với những cái is chiến lược này. travel. The most fun Cuối cùng là travel sao? Là chúng ta đi du you lịch. can imagine is with our Aloha program. And Cái many of chương the team trình leads du are lịch going ở to đây. travel this year. So everybody, let's just have mọi an người incredible year. I'm Chúng ta gonna chúc một cái kind năm of sự end mới. here today because Bây giờ chúng there's ta too tạm much. dừng ngày I hôm don't nay. want to open the Có rất door nhiều too much điều mà till tôi phải nói tomorrow. với In fact, các anh chị ở đây I'll do nữa. something right now. Let Tôi me sẽ see nói if I một can điều rất turn là off this share here. Tôi chắc cái xe đã. I'm gonna just share some pictures. Let me see if I can do this Tôi chia picture sẻ deal. một số tấm ảnh ở đây. Yeah, just gonna give you a little taste of tomorrow. Cho anh chị thấy được cái điều diễn ra ngày mai. Let's see here. I'm going crazy tomorrow. So tomorrow we're going to be covering this type of genetic testing. This is one of our new topics for the year. It's really amazing to have a genetic test kit and be able to use our new technology through the Vera app. Actually, we're going to be able to show health and beauty in another way. We're going to be showing some new ways to exercise, like 5-minute planks, using things like little devices to do exercising, but mainly using that genetic test to get our artificial intelligence, which New Skin is investing. New Skin đang tập trung đầu tư vào. What happened? What? Oh, no. Okay. To use our artificial intelligence to actually measure your health levels and using our AI technology. We're going to be showing some of these tomorrow in our things. And the idea of creating a digital twin, we're going to talk about this game changer in the healthcare industry, our digital twin. Và cái hệ thống số and how this will all fit into our new skin enterprise. So tomorrow is going to be an interesting day as we explain the newest part of our technologies and things that we're going to be exploring in this year building. I'm going to be talking about the pre-market launch of these new products. So anyway, with that, you guys, I just wanted to give you just a little short heads up. Oops. A little heads up of tomorrow. So with that, anyway, you guys, lots to cover. Tomorrow, leaders, we're going to be 1 hour in front, and then we'll be with the students again at the same time, same place. We'll see you guys. Have an incredible day. Hopefully everybody took notes, took drawings, are ready for starting the year. Aloha. Recording aloha stopped. các anh chị. Rồi chương trình ta tạm dừng ở đây nhé. Cảm ơn sự theo dõi tất cả các anh chị. Thank you, everyone.